Bạn có lo lắng rằng quy trình hàng hiện tại tạo ra quá nhiều khí thải và bụi bẩn, gây ảnh hưởng đến phòng sạch? TATE mang đến máy hàng quỹ đạo với thiết kế tối ưu, hạn chế phát sinh tạp chất và hoàn toàn phù hợp cho môi trường Class 1. Giải pháp của chúng tôi giúp giảm thiểu rủi ro ô nhiễm chéo và bảo vệ hiệu quả hệ thống sản xuất tinh khiết. Khi lựa chọn TATE, bạn đang chọn công nghệ xanh, sạch và an toàn cho tương lai. Hãy liên hệ ngay để cùng chúng tôi xây dựng dây chuyền sản xuất sạch và bền vững.